Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Gia Hộ cho tất cả chúng sanh bá tánh nơi nơi được vạn sự bình an. Kỳ Tam Hiệp Bóng Cơ Trời. Chúng con nay nguyện dậy thời với mẹ cha để cầu cho tất cả bách gia nơi nơi an ổn, nhà nhà ấm êm. Lời tâm tính nghĩa ngày đêm cầu xin cha mẹ cho im đất trời, lấy cho bá tánh nơi nơi thoát cơn dịch bệnh, cho đời bình an. Ngày nay trẻ nguyện giái gian cầu xin cha mẹ phước ban cho nhân loài, để cho tất cả mẹ cha ơi bình yên an lạc để ngồi đặng tu. Tháng 10 giáp mạc mùa thu, khó khăn khổ sở, tâm tu chưa tròn, thấy trong bá tánh vẫn còn khổ lao bệnh tật, nào con yên lòng. Cầu xin cha mẹ bể rồng, độ cho trần hạ thoát dòng khổ lao. Cầu xin cha mẹ trên cao, độ cho bá tánh mau mau quay đầu. Biết đường đạo đức tầm sâu, trở về với Phật nói cầu linh quang. Cầu xin cha mẹ mở mang con đường chánh đạo, để cho bình an nhân loại. Cầu trên thất tổ cha trời, mẹ thời kim mẫu cứu đời, con cơn khổ lao thấy trần cái cảnh nhộn nhau, lòng từ đau xót biết sao con nguyện cầu. Cầu xin cha mẹ Tây Lầu chứng minh cho nam nữ cùng 18 nước chư hầu bình an. Mỗi người mở trí mở mang, quyết tâm tu tập để bình an trong cuộc trần. Nay duyên nghĩa tâm thần con nguyện, cha mẹ ơi xây chuyện dòng cầu, để cho bốn bể năm châu bình an an lạc, được sâu duyên lành. Nay con lại đấng sanh thành thiên cảnh, cùng năm mẹ ngũ hành chiếu anh diệu di, để cho ba tánh thoát lâm nguy, hết cơn dịch bệnh được an nghỉ trọn lành. Nay kính lại ngũ hành năm mẹ, ngũ nương nương độ trẻ kỳ ba, độ cho ba tánh bách gia, đâu đâu cũng được cửa nhà bình yên, không còn trong cảnh xích xiềng, bình yên hướng đạo tu hiền. Từ đây con xin lại tổ lại thầy, độ cho tất cả nơi đây cùng được nương nhờ, trước cung cảnh ngôi thờ cha mẹ,
của ngũ hành con trẻ nguyện sinh. Xin trên chuyện lý hoài linh, độ trần được cảnh an, ninh hạnh lành. Con kính lại đài thanh tam còi, Phật thanh tiên độ cho nhân thoát khỏi bình tình, cùng cho tất cả gia đình nơi nơi các nước thành bình an vui. Thần các vị sơn thần năm non bảy núi thánh chúng mình. Nam mô A Di Đà Phật. Khi dứt lời cầu nguyện với cha mẹ, con cũng trinh trình trên mười phương chư Phật, chư vị chư thần, chư thánh, chư tiên, chư thiên, các đấng thiêng liêng, các vị ngũ hành gia hộ độ trì cho tất cả bá tánh vạn dân được bình yên vô sự, tai qua nạn khỏi, tật bệnh tiêu trừ, phiền não đoạn diệt, căn lành được tăng trưởng, phát tâm Bồ đề tu hiền theo Phật đạo. Nam mô A Di Đà Phật. Ngày nay là ngày rằm tháng 10, là tháng hạ nguyên. Đời trong biện khổ khó tầm chơn, cầu trên cha mẹ thất sơn quay về, độ cho bá tánh đề quề, đâu đâu cũng được vẹn bề bình an. Cho ta có cận cù, nhớ đường đạo đức tập tu cho an nhàn. Cơ cảnh cuộc bất an bất tình, thầy khuyên người sang tu chỉnh đừng mê. Dông lành duyên khởi bồ đề, tâm duyên đạo đức cẩn kề bú sơn. Nơi thiên cấm thiệt hơn, rang giờ chờ đợi ngài thi cử ra đi. Bây giờ trong cảnh lâm nguy, đời đang khốn khổ cuồng si cuộc trần. Các con rang giữ thân hòa hào, để vẹn gìn chữ thảo hiếu chung. Đời nay xây chuyện cơ cùng, nếu người thấu đáo mới đúng anh hùng Phật Dương. Cơ pháp chuyển thiên trường đạo nghĩa, rằng giữ mình trao trịa tư ân. Việc gì đổ giúp cho trần, đó là duyên pháp tư ân Phật đài. Người có đức phải tài vẹn dư, đồng thinh rồi hai chữ tài duyên. Kỳ này ráng giữ tâm nguyên, để trở về Phật tánh tu hiền đệ ơi. Chúc các vị thảnh thơi trong cảnh khó, giữ cho mình gắn bó đạo tâm. Đường đi Phật tánh đừng lầm, trở về thiên đạo tay cầm sắc không. Vô sắc tương mới là thật tánh, có tâm rồi là cảnh bồng lai. An bình mới đặng duyên mai, giàu sang ai có giữ hoài được đâu. Nhìn đạo hạnh vẹn câu hiếu thảo, người trung hiền quốc bảo thiên liêng. Định kỳ phúc đạo phước điền, là người cư sĩ căn thiên Phật đài. Nhắc để nhớ dài dài nhớ cảnh,
Cửa phước điền là anh linh quang. Cư sĩ ơi ta nhớ đừng mang, cảnh đời đau khổ đang dài gian nguyện trình. Nơi thảo tính hằng ngày bảo vệ, nước cam lồ khi gặp cảnh tệ về sinh. Nước này nước của thiên linh, nếu ai hiểu ý thì xin để dùng. Thầy đã nhắc di chung cảnh đạo Bụ Sơn quyền trung thảo hiếu ân. Dạng dình nam nữ quân thần cùng nhau giữ đạo tư ân cho tròn. Nam mô A Di Đà Phật.